Công thức hôm nay làm có một cái trứng gà mà được 6 cái bánh thiệt là ngon luôn á. Xin chào cô bác anh chị và các bạn. Hôm nay mình chia sẻ bánh bông lan bơ cốt két. Mình nướng bánh xong á, cái mùi bơ nó thơm khắp nhà bếp luôn. Mình trộn bột cái trứng á, chưa được 5 phút nữa là xong rồi đó. Cô bác anh chị và các bạn xem thấy thích thì mình cùng làm nha. Ở đây mình có 60g bơ. Bơ này là bơ không muối. Mình để ngoài nhiệt độ phòng á, cho cái bơ này nó mềm ra. Và mình cho 60g đường. Cô bác anh chị làm 70g cũng được nha. Mình đánh cho cái đường với lại bơ này nó tan đều hết. Mình đánh cho đường nó tan với bơ rồi thì mình sẽ cho một cái trứng gà vô. Mình đập cái trứng gà ra bằng cái chén á, rồi mình hãy cho vô trong cái phần bơ này. Để lỡ cái trứng gà mà nó có bị hư á, mình để vô trong bơ cái nó bị hư luôn cái tô bơ á. Mình trộn cho tất cả cái hỗn hợp này nó đều lại. Không có cần phải đánh cho nó dậy lên đâu. Cho tí xíu vani để cho cái bánh của mình nó thơm. Cô bác không thích mùi vani thì mình khỏi cho cũng được. Mình cho 90ml sữa tươi không đường. Tiếp theo thì mình sẽ cho 4g bột baking powder. Mình cho vào trong 110g bột mì đa dụng. Bánh hôm nay thì mình làm bằng bột mì đa dụng. Bột mì này cái hàm lượng protein là 9 á. Thì mình sẽ gây bột mì này vô. Mình lượt qua bên cái gây gì nè, để cho cái bột của mình nó mịn á, nó không có bị gión cục. Mình trộn tất cả cái hỗn hợp này để cho hết cái bột khô là được nha. Thời gian mình trộn cái bột này khoảng chừng 5 phút là xong rồi. Làm rất là nhanh luôn. Và mình trộn cho nó đều lại gì thì mình sẽ cho vào trong khuôn nướng. Mới trộn gì thôi mà nó rất là thơm mùi bơ luôn á. Hôm nay mình nướng bằng cái khuôn nướng cốt két. Mình lót một cái khuôn giấy nến ở bên dưới như vậy. Mình cho lên khoảng chừng 2/3 khuôn thôi. Tại tí xíu nữa cái bánh của mình nó còn nở á. Cô bác anh chị cho vào trong cái túi bắt kem á, rồi mình cho vào trong cái khuôn này á, nó dễ hơn. Còn không á thì mình lấy muỗng vậy nè, mình múc cũng được. Mình cho bột hết vào trong khuôn rồi thì cô bác anh chị lấy chiếc đũa á, hoặc là cây tăm nhọn á, mình đi cái đường xoắn ốc ở trên cái mặt bánh vậy nè, để cho cái mặt bánh nó vàng đều ra. Giờ thì mình sẽ cho vào trong lò nướng luôn nha. Công thức này thì mình làm được 6 cái bánh gì. Lò nướng thì mình đã làm nóng trước 10 phút rồi. Lò nhà mình có 3 ngăn, mình để ở ngăn thứ 3, tức là ngăn dưới của lò luôn. Mình nướng ở nhiệt độ là 140 độ C. Mở 2 lửa, tức là 2 thanh nhiệt, lửa trên và lửa dưới. Thời gian mình nướng là 50 phút, không cần mở quạt. Cô bác canh nhiệt độ nóng của lò nhà mình nha. Mỗi một cái lò nướng thì nhiệt độ nóng nó khác nhau á. Bánh này thì cô bác anh chị nướng bằng nồi chiên không dầu cũng được luôn. Nhưng mà mình lấy giấy bạc mình đậy lên trên cái nắp khuôn khoảng 15 phút. Sau đó thì mình lấy giấy bạc ra thì mình nướng thêm 25 phút nữa là được. Giờ bánh mình đã nướng xong rồi, mình sẽ hé cửa lò ra, mình để cái bánh ở trong lò 3 phút nữa thì mình hãy lấy ra nha. Cái mặt bánh nó vàng ươm coi nè, nhìn đẹp quá chừng luôn. Giờ mình sẽ lấy cái bánh ra khỏi lò, mình cũng lấy cái bánh ra khỏi cái khuôn này luôn. Cái bánh nó thơm quá chừng thơm luôn á. Coi nè. Wow. Cái bánh nó nở lên đầy á, cái nó dính trên cái thành khuôn nè. Mình lấy cây dao á, mình tách nhẹ nhẹ ra. Ở bên dưới mình có cái khuôn giấy á, cho nên nó là không có dính. Đó. Ô cái bánh cái bánh nhìn nó đẹp quá chừng luôn á coi nè. Cái bánh của mình nó mềm lắm luôn á. Coi nè. Đặc biệt là nó thơm quá chừng luôn, nó thơm mùi bơ á. Nè. Cái nè. Bây giờ thì mình xin chào tạm biệt, hẹn cô bác anh chị và các bạn ở video tiếp theo. Cảm ơn cô bác anh chị và các bạn đã xem video của mình. Xin chào và hẹn gặp lại video kỳ tới.